Hi hi hi, bác Thái ạ. Bác cho cháu mượn xe đạp đi một lát được không? Nếu chiều nay bác cần dùng thì thôi ạ. Cứ lấy mà đi đi, đừng để mất đây. Dạ vâng ạ. Thành Anh dắt xe vừa ra đến cổng viện, Lại Kim Bảo đột nhiên nhảy sổ ra chắn đường. Thành Anh, mày đi đâu đấy? Tao bảo rồi, cái thứ con cái hoang dã như mày sau này không ai thèm lấy đâu. Liên quan gì đến mày? Cháu ngoan thì đừng cản đường, cẩn thận tao đập cho đấy hừ. Sau này mày chẳng làm gì được tao đâu, bà tao sẽ xử lý chị mày. Nói xong, Lại Kim Bảo chạy biến mất tăm. Xử lý chị tôi? Chị nào, có liên quan gì đến nhà họ Lại các người chứ? Thành Anh đầy vẻ chấm hỏi, hua hua nắm đấm về phía nhà họ Lại, rồi leo lên xe đạp đi mất. Chiều cao không đủ thì lấy kỹ xảo bù vào. Thành Anh dùng kiểu đạp xe luồn khung, hai cái chân guồng đi nhanh thoăn thoắt. Thành Anh, cậu đi đâu thế? Thành Anh không thèm quay đầu lại, loáng cái đã rẽ qua góc đường, mất hút. Cái con bé này vội đi đầu thai chắc, để mai đi học rồi hỏi cậu ấy vậy. Con bé này vẫn cứ hấp tấp như thế, hừ. Đi chơi mà cũng chẳng thèm gọi anh tôi gì cả. Mai em chẳng thèm để ý đến cậu ấy nữa, cũng không thèm nói là anh đã về đâu. Được thôi, thế thì bánh kẹo anh mang về cũng đừng cho cậu ấy ăn nữa. Thế thì cứ hỏi xem cậu ấy đi đâu đã rồi tính sau. Anh, em nói anh nghe, Thành Anh cậu ấy lợi hại lắm. Mấy hôm trước một mình cân 4 luôn. Trương Minh Cừ mỉm cười nghe em gái luyên thuyên. Trong mắt anh như hiện lên hình ảnh cô bé đầy sức sống đó. Một cô bé luôn khiến tâm trạng người khác tốt lên. Phía bên kia, Thành Anh đạp xe đến dưới chân một ngọn núi xanh. Sau khi xác nhận xung quanh an toàn, cô khẽ động tâm niệm, thu chiếc xe đạp vào trong không gian. Hi hi hi, có không gian đúng là tiện thật, không thì bị mất các cháu chẳng có tiền mà đền. Thành Anh tìm một cây gậy gỗ, vừa đi vừa gõ vào bụi cỏ. Đi được khoảng 2 cây số, phía trước bụi cỏ vang lên tiếng sột soạt. Thành Anh lập tức nín thở, nhón chân tiến lại gần, nhẹ nhàng gạt bụi cỏ ra, thấy một con gà rừng đuôi sặc sỡ đang kiếm ăn. Mắt Thành Anh sáng lên, đột nhiên lao người tới vồ. Lúc này con gà rừng bị giật mình, vô cánh phành phạch định bay đi mất. Ha ha, vẫn là không gian lợi hại, không thì có đọ tốc độ tôi cũng chả đuổi kịp. Sau đó Thành Anh vạch bụi cỏ tìm tiếp. Chẳng mấy chốc đã thấy một ổ trứng gà rừng và một cây dâu tằm. Núi rừng mùa xuân đúng là kho báu. Lần sau nghỉ đi núi bên nhà cậu cả còn to hơn, nhiều đồ tốt hơn nhiều. Sau đó nhờ có không gian, Thành Anh loanh quanh trong núi nửa ngày. Trong không gian đã trữ không ít của dại, còn có 2 con gà rừng, 3 con thỏ rừng. Chủ nhật trẻ con trong ngõ đặc biệt đông. Thành Anh đạp xe đạp lao vút đi. Con gà rừng lủng lẳng trên tay lái, lập tức thu hút ánh nhìn của lũ trẻ. Chị Thành Anh, gà rừng ở đâu ra thế? Chắc chắn là chị Thành Anh bắt được rồi. Chị Thành Anh là đỉnh nhất. Gà rừng ăn ngon không à? Ngớ ngẩn, là thịt thì đều ngon hết. Đi, ra chỗ khác chơi đi, đừng làm phiền chị Thành Anh làm việc lớn. Việc lớn của chị Thành Anh là về hầm gà. Đừng có làm lỡ bữa ăn thịt của chị ấy. Chẳng mấy chốc tin Thành Anh bắt được gà rừng đã lan khắp cả đại viện. Anh biết ngày chiều nay em ra ngoài tìm đồ ăn mà, thu hoạch khá đấy. Em gái muốn ăn thế nào? Kho tàu hay hầm canh? Hầm canh, em muốn uống canh gà. Sau đó, Thành Anh cười hì hì đưa một túi của dại cho Thái Thiết Trụ. Ông Thái à, đây là quà cảm ơn mượn xe cho ông và bà Tiền. Chị Anh Nam liếm môi. Lần sau bắt được nhiều gà rừng hơn cháu biếu ông một con. Thái Thiết Trụ nhận lấy của dại, chỉ vào cái miệng và ngón tay đen thui của anh Tử mà cười lớn. Này là đã ăn bao nhiêu của dâu tằm vậy? Ăn đến mức biến thành mèo hoa luôn rồi. Ngày mai cháu còn phải đi học mà. Thái Thiết Trụ và Lâm Vĩ nghe tiếng than vãn của Thành Anh thì cười một cách khoái chí. Buổi tối tại nhà họ Thành, bên bàn ăn cả nhà đang đợi canh gà bưng lên. Thanh Cường vốn giận dữ buổi trưa giờ đã ngồi sẵn đó, gương mặt rạng rỡ. Anh Tử làm tốt lắm, ba cũng lâu rồi không được uống canh gà. Huệ Phần, múc thêm nhiều thịt cho anh Tử đi. Cần ông phải nói chắc. Hứa Huệ Phần tâm trạng cũng đang rất tốt. Thanh Kiến Sương và Thành Mỹ Hoa không về ăn tối, đúng lúc không có phần của họ. Thanh Cường cũng liếc nhìn 2 chiếc ghế trống, nhưng không nói gì. Sau bữa tối không bao lâu, Thanh Kiến Sương và Thành Mỹ Hoa lần lượt trở về. Ngửi thấy mùi thơm còn sót lại liền lao thẳng vào bếp, thì thấy tủ bát đĩa trống không. Không thể bắt nạt người khác như vậy chứ. Cả nhà hầm gà ăn mà chẳng biết để lại cho con một ít. Ồ nào cái gì, chẳng phải do mấy đứa không về ăn cơm tối sao? Gà là do anh Tử bắt được, mấy đứa muốn ăn thì đợi lần sau đi. 2 anh em nghe nói là do Thành Anh mang về, lập tức im thìn thít. Trong nhà này người họ sợ nhất chính là cô em này. Ngày hôm sau Thành Anh sảng khoái đến trường. Tớ có đồ tốt cho cậu xem này. Cả hai cùng ngẩn người, sau đó cùng nhau cười ngây ngô. Để tớ nói trước, anh tớ hôm qua về rồi, mang về bao nhiêu là đồ luôn. Xem này, anh ấy đặc biệt mang mứt và bò khô cho cậu đấy. Mắt Thành Anh sáng rực lên,
liền ôm chầm lấy Trương Minh Nguyệt. Minh Nguyệt, cậu đúng là chị em tốt nhất của tớ. Anh của cậu cũng là ông anh tuyệt nhất. Đúng rồi, hôm qua tớ với anh tớ thấy cậu đấy. Đạp cái xe nhanh như bay vậy. Tụi tớ gọi đằng sau mà cậu chẳng nghe thấy gì. Minh Nguyệt ơi, tớ sai rồi. Chắc chắn là do tớ đạp nhanh quá nên mới không nghe thấy. Nếu không thì dù có chuyện hệ trọng đến mấy, tớ cũng phải dừng lại để gặp cậu và anh trai chứ. Đúng không? Chúng mình là ai với ai chứ? Mau nói xem đã đi đâu thế? Hi hi hi, tớ đi bắt gà rừng đấy. Cậu thật sự lên núi một mình à? Còn bắt được cả gà rừng nữa sao? Biết thế hôm qua tớ đã gọi cậu to hơn rồi. Tớ cũng muốn đi xem cùng cậu xem nó thế nào. Tớ đặc biệt mang đến để chơi cùng cậu lúc ra chơi đấy. Wow, đẹp quá đi mất. Đây là của cậu đẹp nhất tớ từng thấy luôn. Đây là của rừng tươi tớ tự tay hái đấy. Đặc biệt để dành cho cậu đấy. Mau nếm thử đi, ngọt lắm. Anh Tử, cậu là tốt với tớ nhất. Tất nhiên rồi, hai đứa mình là chị em tốt như chung một nhà mà. Ừ đúng, chị em tốt. Hai cô bạn nhỏ nhìn nhau rồi cười phá lên, trở thành cặp đôi báo thù vui vẻ trong lớp. Chiều lúc tan học, Thanh Anh và Trương Minh Nguyệt vừa đi tới. Trước cửa nhà họ Trương, phía sau vang lên tiếng chuông xe đạp liên hồi. Hơn 2 năm không gặp, cô bé hộ con vẫn như xưa nhỉ, chẳng thấy cao thêm tí nào cả. Gặp trên đường là nhận ra ngay được luôn. Thanh Anh nghe thấy câu này, niềm vui vừa nhen nhóm đã tan biến ngay lập tức. Hừ. Lại cười nhạo tôi lùn, cái gã Trương Minh Cử này 2 năm rồi chẳng đổi thay gì. Vẫn cứ cái tính thích trêu chọc ấy hừ. Chiều cao tôi không tăng, nhưng bản lĩnh thì tăng không ít đâu nhé. Anh Minh Cử có dám so vài chiêu không? Để cho anh thấy sự lợi hại của tôi. Được thôi, anh cả mau đồng ý đi. Anh từ bây giờ lợi hại lắm đấy. Được thôi hổ con, ở đây không thi triển được. Tìm chỗ nào rộng rãi mà so tài nhé. Một bãi đất trống rộng rãi. Thành Anh bước nhanh lên phía trước, bắt đầu giao đấu qua lại với Trương Minh Cử, thu hút không ít người lớn và trẻ con trong viện đứng xem. Chà, sức lực không nhỏ chút nào, kỹ năng cũng tiến bộ hơn rất nhiều, suýt chút nữa không chống đỡ nổi. Sau một hồi giao đấu quyết liệt, Trương Minh Cử giáng chịu vài cú đấm, cuối cùng cũng nắm bắt được cơ hội, một chiêu quật ngã Thành Anh xuống đất. Cô bé, thế nào rồi? Đã chịu thua chưa? Hừ, đó là vì tôi đang đói thôi, đợi tôi ăn no rồi đấu lại, chắc chắn sẽ thắng anh. Ha ha ha, được thôi, anh đợi đấy. Lúc này, xung quanh vang lên tiếng reo hò của đám trẻ và lời tán thưởng của người lớn. Thành, anh có thể đánh với một người lính như Trương Minh Cử thế này. Tuy thua nhưng vẫn vinh quang. Được rồi, hai đứa đi theo anh nào. Đi đâu à? Không phải nói đói bụng đến mức không còn sức sao? Anh dẫn các em đi ăn món ngon. Trương Minh Nguyệt và Thành Anh nhìn nhau, đồng thời ánh lên tia nhìn vui mừng. Anh ơi, Minh đi đến tiệm cơm nhà nước à? Đúng vậy, còn không mau đi. Muộn là hết sạch đấy. Đi mau thôi anh Tử. Anh tớ có tiền, hôm nay cứ thả cửa mà ăn, không làm anh ấy nghèo được đâu. Minh Nguyệt cậu yên tâm, tớ tuyệt đối sẽ không ăn ít đâu. Đây đúng là em gái ruột của mình sao? Chắc không phải bé nhầm rồi chứ. Ba người nhanh chóng đến tiệm cơm nhà nước. Trương Minh Cử nhanh chóng gọi một bàn đầy thức ăn. Anh Minh Cử, anh thật là tốt quá, thật là hào phóng. Anh Minh Cử, anh mệt không? Để em đấm lưng cho anh nhé. Anh Minh Cử, anh được nghỉ phép mấy ngày, em và Minh Nguyệt xin nghỉ để đi chơi với anh nhé. Ái cha, anh Minh Cử đã lên chức đại đội trưởng rồi cơ à? Thật lợi hại, Trương Minh Cử được khen đến mức không khép nổi miệng. Mai đến khi món ăn được dọn lên, miệng Thành Anh mới bị thịt nhét đầy, bên tai mới được yên tĩnh lại. Sau bữa ăn, Trương Minh Cử dẫn hai cô gái đã ăn no uống say đi dạo tiêu thực. Chẳng mấy chốc, Thành Anh lại hoạt bát trở lại. Anh Minh Cử, rốt cuộc anh được nghỉ phép mấy ngày? Nửa tháng nhé. Ô, vậy thì vẫn còn kịp. Hôm nay cậu mời tôi, hôm nào tôi cũng sẽ gửi đồ ngon cho cậu nhé. Gửi gì thế? Hi hi. Nói bây giờ thì không còn bất ngờ nữa. Dù sao trước khi cậu về đơn vị chắc chắn sẽ nhận được. Sau khi đưa Thành Anh về nhà, Trương Minh Cử mới đạp xe chở em gái ruột về nhà. Anh, sao em thấy anh đối với anh Tử còn tốt hơn cả em thế? Có sao, em mới là em gái ruột của anh mà. Anh lại có thể đối xử không tốt với em được à? Nhưng mà hôm nay đánh nhau với anh Tử đúng là sướng thật. Trương Minh Nguyệt lập tức bị dẫn dắt đi chệch hướng, lại bắt đầu khen ngợi cô bạn thân của mình. Trước mắt đã đến thứ 7, Thành Anh và mẹ Hứa Huệ Phần, Từ ca Lâm Vĩ cùng hẹn thêm nhị cửu nãi Mã Yến, cùng nhau bắt xe về quê đến nhà đại cữu. Huệ Phần, lần trước sau khi chúng tôi đi, nhà họ Thành không quậy nữa chứ? Em dễ nói thế nào? Họ còn có thể quậy thế nào nữa? Chỉ cần em không buông lời, lão Thành cũng chẳng làm gì được. Lần trước cũng nhờ nhị ca nhị tẩu đến giữ trận thế. Thế mới đúng chứ. Bản thân mình phải cứng rắn lên, người khác nói gì cũng vô ích thôi. Cả nhóm phải chuyển xe mấy lần. Đến khi trời tối mới tới đại đội Hướng Dương, đại cữu Hứa Hữu Điền và đại cữu nãi Phùng Lan Hoa nhiệt tình đón tiếp. Anh tự ăn nhiều vào, sao vẫn gầy thế này? Cha cháu không cho cháu ăn no à? Nghe thấy lời này, Thành Anh cúi đầu ăn thịt gà, vừa ăn vừa cười. Lâm Vĩ thì câm nín nhìn đại cữu một cái.
Sao đại cữu lại cứ nghĩ em gái ở nhà họ Thành là cái đứa nhỏ đáng thương bị bắt nạt thế nhỉ? Hứa Hệ Phần cũng thấy tủi thân. Anh cả của bà đây là đang trách luôn cả người làm mẹ này rồi. Ha ha ha, ông còn chưa hiểu anh Tử đâu. Chút lương thực ở thành phố đó sao đủ cho nó ăn. Tôi thấy lần này anh Tử cao lên rồi đấy. Đại cữu này cũng nhận ra rồi sao? Sau Tết cháu đã cao thêm được 2 phân rồi đấy. Thế thì càng phải ăn nhiều vào. Nhà họ Hứa chúng ta ai cũng cao giáo cả. Thành Anh vui vẻ xới thêm một bát cơm nữa. Nghe người lớn bàn bạc chuyện lên núi vào ngày mai. Sáng sớm ngày hôm sau, trời vừa hửng sáng, Hứa Hồng Quân đã dẫn theo Lâm Vĩ và Thành Anh đeo gùi tre đi vào rừng. Anh Tử, đây là cái súng cao su Vân bỏ anh làm riêng cho em. Người khác kéo không nổi, chứ em chắc chắn là được. Cảm ơn anh đại quân. Lát nữa em sẽ săn thật nhiều dã vị cho anh. Ha ha ha, được anh chờ đấy. Tốc độ lên núi của ba người rất nhanh, đặc biệt là Thành Anh. Nhanh thoăn thoắt như con khỉ vậy. Tốc độ lao lên núi còn nhanh hơn cả Hứa Hồng Quân lớn lên ở đây. Em bắn trúng rồi, bắn trúng một con gà rừng rồi. Nắm chuẩn đấy, hôm nay trông cậy cả vào em nha. Ha ha ha, thực ra em nhắm vào cái đầu, nhưng bắn trúng là giỏi rồi. Hi hi hi, đi thôi, chúng ta tiếp tục đi sâu vào trong rừng. Sau một hồi vây bắt, trong gùi của anh đại quân đã nhét đầy gà rừng và thỏ rừng. Thành Anh thừa lúc không ai để ý, liền lén thu vài con vào không gian. Lúc này Thành Anh lại leo lên một sườn đồi. Vừa mới ló đầu ra, ánh mắt bỗng chốc tràn ngập tia sáng hóng hớt toa. Không ngờ lại có người hẹn hò vụng trộm ở đây, còn chạy xa thế này. Thật là biết chơi quá đi. Ủa, hóa ra là anh ta.